Nếu một ngày nào đó khối lượng tập luyện của bạn bị cắt đi một nửa, điều gì sẽ xảy ra? Cơ bắp sẽ xẹp xuống, sức mạnh sẽ suy giảm, hay thực ra không có điều gì quá nghiêm trọng diễn ra cả? Trong suốt nhiều năm, cộng đồng tập luyện trên toàn thế giới gần như mặc định một niềm tin: tập càng nhiều thì cơ bắp càng phát triển. Volume cao được xem là thước đo cho sự chăm chỉ, cho nỗ lực và thậm chí cho cả tính kỷ luật. Tuy nhiên, khi khoa học về tập luyện sức mạnh ngày càng phát triển, một câu hỏi ngày càng được đặt ra nhiều hơn: liệu chúng ta có đang tập nhiều hơn mức cần thiết cho sự tiến bộ thực sự? Video này không nhằm trả lời câu hỏi bạn nên tập bao nhiêu set mỗi buổi, cũng không đưa ra bất kỳ lời khuyên tập luyện cá nhân nào. Thay vào đó, nội dung này tập trung vào một khái niệm quan trọng hơn rất nhiều, đó là volume tối ưu. Trong hơn một thập kỷ qua, phần lớn các hướng dẫn tập luyện dựa trên khoa học đều nhấn mạnh vai trò của volume trong quá trình tăng trưởng cơ bắp. Các phân tích tổng hợp, meta-analysis được công bố bởi Brad Schoenfeld, Gergic và các cộng sự cho thấy rằng khi các yếu tố khác được kiểm soát, số set cao hơn thường đi kèm với mức tăng cơ lớn hơn, đặc biệt khi so sánh volume rất thấp với volume trung bình. Khi xét trên tổng số set mỗi nhóm cơ mỗi tuần, nhiều nghiên cứu ghi nhận rằng khoảng từ 10 đến 20 set thường liên quan đến mức tăng cơ cao hơn so với các mức volume thấp hơn rất nhiều, ví dụ dưới 5 đến 6 set mỗi nhóm cơ mỗi tuần, trong bối cảnh đối tượng ăn đủ năng lượng và khả năng phục hồi được đảm bảo. Tuy nhiên, cần nhấn mạnh rằng đây không phải là một con số tối ưu tuyệt đối, mà chỉ là một khoảng giá trị thường cho thấy lợi ích rõ ràng hơn trong nhiều nghiên cứu. Từ những dữ liệu này, volume được xem là một trong những biến số quan trọng nhất ảnh hưởng đến hypertrophy, bên cạnh các yếu tố khác như cường độ tập luyện, mức độ tập gần thất bại, tần suất và khả năng phục hồi. Khi nhìn kỹ hơn vào các nghiên cứu về volume, có một số điểm quan trọng thường bị bỏ qua trong cách chúng được diễn giải phổ biến. Thứ nhất là đối tượng và cách thiết kế nghiên cứu. Phần lớn các nghiên cứu về volume không áp dụng khối lượng tập cao cho toàn bộ cơ thể cùng một lúc. Thay vào đó, chúng thường chỉ đánh mạnh vào một hoặc hai nhóm cơ, chẳng hạn như bắp tay, đùi trước hoặc cơ ngực. Trong khi các nhóm cơ còn lại được tập ở mức rất thấp hoặc thậm chí không được tập. Điều này không làm cho nghiên cứu trở nên sai, nhưng nó đặt ra giới hạn khi áp dụng kết quả vào bối cảnh tập luyện toàn thân kéo dài trong đời thực. Điểm thứ hai là thời gian nghiên cứu. Hầu hết các can thiệp về volume chỉ kéo dài từ 6 đến 12 tuần. Đây là khoảng thời gian đủ để quan sát những thay đổi ban đầu, nhưng lại quá ngắn để rút ra kết luận về hiệu quả lâu dài. Tập luyện sức mạnh không phải là câu chuyện của vài tuần hay vài tháng, mà là quá trình kéo dài nhiều năm. Khoa học hiện tại vẫn thiếu dữ liệu dài hạn để khẳng định rằng volume cao sẽ luôn mang lại lợi thế tích lũy theo thời gian, hay liệu lợi thế đó chỉ tồn tại trong giai đoạn đầu. Điểm thứ ba liên quan đến bối cảnh dinh dưỡng. Phần lớn các nghiên cứu về volume được thực hiện trong điều kiện năng lượng duy trì hoặc thặng dư. Nói cách khác, đối tượng nghiên cứu thường ăn đủ hoặc ăn dư calo, một điều kiện rất thuận lợi cho phục hồi và tăng trưởng. Nhưng trong thực tế, rất nhiều người tập luyện trong trạng thái thâm hụt năng lượng, đặc biệt là khi mục tiêu là giảm mỡ. Khi đó, khả năng phục hồi của cơ thể suy giảm rõ rệt và cùng một mức volume có thể tạo ra phản ứng sinh lý hoàn toàn khác. Cuối cùng là hiện tượng được gọi là diminishing returns hay lợi ích giảm dần. Về mặt sinh lý học, khi volume tăng lên, lợi ích tăng thêm về kích thích cơ bắp không tăng theo đường thẳng. Ngược lại, mỗi set bổ sung mang lại ít lợi ích hơn set trước đó, trong khi mệt mỏi, stress hệ thần kinh và nguy cơ quá tải lại tăng lên nhanh hơn. Đây chính là bối cảnh mà khái niệm volume tối ưu bắt đầu trở nên quan trọng. Khoa học hiện đại cho thấy volume không phải là một con số cố định áp dụng cho tất cả mọi người trong mọi hoàn cảnh. Thay vào đó, cơ thể mỗi người dường như có một khoảng vàng về volume, nơi mà kích thích tập luyện đủ mạnh để thúc đẩy thích nghi, nhưng chưa vượt quá khả năng phục hồi. Khi volume nằm dưới khoảng này, kích thích có thể chưa đủ, nhưng khi volume vượt quá khoảng này, hiệu quả bắt đầu giảm, thậm chí có thể phản tác dụng. Một số nghiên cứu về duy trì cơ bắp cho thấy rằng lượng volume cần thiết để duy trì sức mạnh và khối lượng cơ thấp hơn đáng kể so với volume cần để phát triển cơ. Sau một giai đoạn tập luyện với volume cao để xây dựng cơ bắp, chỉ cần một phần volume ban đầu cũng có thể duy trì gần như toàn bộ sức mạnh và khối lượng cơ đã đạt được. Điều này cho thấy rằng volume cần thiết để duy trì cơ thấp hơn rất nhiều so với volume cần để phát triển cơ. Các nghiên cứu gần đây hơn tiếp tục củng cố quan điểm rằng volume thấp không đồng nghĩa với kém hiệu quả. Ở người tập có kinh nghiệm, khi thực hiện một set mỗi bài nhưng tập gần thất bại, vẫn ghi nhận sự gia tăng khối lượng cơ có ý nghĩa thống kê trong một số nhóm cơ, dù mức tăng này thường không vượt trội so với volume cao hơn. Tuy nhiên, mức tăng này thường nhỏ hơn, phụ thuộc nhiều vào đối tượng nghiên cứu và không thể xem là bằng chứng rằng volume thấp luôn tương đương hoặc vượt trội volume trung bình. Kết quả này gợi ý rằng trong một số bối cảnh, cường độ tập luyện có thể đóng vai trò quan trọng không kém, thậm chí quan trọng hơn volume tuyệt đối. Những phát hiện này
phù hợp với các phân tích tổng hợp khác được công bố trên các tạp chí uy tín như Sports Medicine, nơi cho thấy mối liên hệ rõ ràng giữa mức độ tập luyện gần thất bại và tín hiệu tăng trưởng cơ bắp. Khi tập luyện tiến gần đến ngưỡng thất bại, cơ thể huy động nhiều đơn vị vận động hơn, tạo ra tín hiệu sinh học mạnh mẽ hơn cho quá trình thích nghi. Điều này không có nghĩa là ai cũng nên tập đến thất bại trong mọi hoàn cảnh, nhưng nó cho thấy rằng volume chỉ là một phần của bức tranh lớn hơn. Trong thực tế phòng gym, không hiếm gặp kịch bản sau. Một người tập luyện đều đặn, lịch tập kín cả tuần, mỗi buổi kéo dài từ 90 đến 120 phút, các set nối tiếp nhau, bài tập nối tiếp bài tập. Mồ hôi nhiều, cảm giác mệt mỏi thường trực. Tuy nhiên, sau một thời gian dài, sức mạnh không còn tăng, cơ bắp không còn rõ nét hơn, giấc ngủ kém đi và động lực tập luyện giảm sút. Vấn đề trong trường hợp này thường không nằm ở sự thiếu cố gắng hay kỷ luật, mà nằm ở việc volume đã vượt quá khả năng phục hồi hiện tại của cơ thể. Theo các tài liệu sinh lý học, khi mệt mỏi tích lũy vượt quá khả năng phục hồi, khả năng thích nghi với kích thích tập luyện suy giảm và các tín hiệu tăng cơ không còn được ưu tiên như trong trạng thái phục hồi đầy đủ. Thay vì ưu tiên thích nghi và phát triển, cơ thể ưu tiên các cơ chế duy trì cân bằng nội môi và hạn chế các quá trình đồng hóa như tăng trưởng cơ bắp. Trong trạng thái đó, việc tăng thêm volume không những không mang lại lợi ích mà còn có thể làm chậm quá trình tiến bộ. Điều này dẫn đến một kết luận quan trọng: tập nhiều hơn không đồng nghĩa với tập tốt hơn. Khoa học hiện tại không phủ nhận vai trò của volume cao. Trong nhiều bối cảnh, đặc biệt là khi năng lượng dồi dào và khả năng phục hồi tốt, volume cao vẫn là một công cụ hiệu quả để thúc đẩy tăng trưởng cơ bắp. Tuy nhiên, khoa học cũng không ủng hộ quan điểm rằng volume cao là lựa chọn tối ưu cho tất cả mọi người trong mọi giai đoạn. Thông điệp quan trọng nhất rút ra từ các bằng chứng hiện có là mỗi người có một volume tối ưu riêng và con số đó có thể thay đổi theo thời gian. Volume tối ưu phụ thuộc vào nhiều yếu tố, bao gồm mục tiêu tập luyện, mức năng lượng ăn vào, khả năng phục hồi cá nhân, tuổi tập, chất lượng giấc ngủ và mức độ stress trong cuộc sống. Đây là lý do tại sao có những người tập với volume tương đối thấp nhưng vẫn đạt được kết quả ấn tượng, trong khi những người khác tập với volume rất cao lại không thấy tiến bộ tương xứng. Sự khác biệt này không phản ánh sự chăm chỉ hay quyết tâm, mà phản ánh sự khác biệt sinh lý và bối cảnh sống của mỗi cá nhân. Hiểu đúng về volume tối ưu không chỉ giúp tránh được việc tập luyện quá mức, mà còn mở ra một cách tiếp cận thông minh và bền vững hơn đối với sức khỏe và thể lực. Thay vì chạy theo những con số cứng nhắc, việc lắng nghe phản ứng của cơ thể kết hợp với kiến thức khoa học cập nhật mới là con đường lâu dài. Khoa học không yêu cầu chúng ta tập nhiều nhất có thể, mà yêu cầu chúng ta tập phù hợp nhất có thể. Nếu bạn đã từng tập rất nhiều nhưng không còn tiến bộ, rất có thể bạn đang tập sai cách chứ không phải thiếu kỷ luật. Hãy đăng ký kênh để cùng nhìn tập luyện dưới góc độ khoa học, tôn trọng sinh lý và phục hồi, đó mới là con đường đi xa. Cần nhấn mạnh rằng nội dung này không đưa ra lời khuyên tập luyện cá nhân, không thay thế cho tư vấn y tế hay huấn luyện chuyên môn. Nội dung được tổng hợp từ các nghiên cứu sinh lý học thể thao và các phân tích tổng hợp đăng trên những tạp chí khoa học uy tín.